lòng người tôn vinh cha chí cao, vô quyền năng trên khắp thế gian. Ngài là vua hiến vinh, con hát ca người tôn. Tình yêu thương Ngài ôi rất cao, không điều chi có thể so bằng. Ngài ban cho ai tình Ngài. Nơi còn đây dân vua chi cao, luôn người khen tôn vinh mãi thôi. Vì từ trong thế gian không có chi bằng Chúa. Đời còn đây nguyện dâng Chúa thôi, chính danh vua Giêsu. Giữa nương nơi cha an vui ca khen mãi mãi. Vì tình yêu Chúa đã làm người, Ngài vào trong thế gian đầy tội ô. Ngài chịu bao nhiêu đớn đau, thân Ngài treo cao trên thập giá. Vì dòng huyết Giêsu tuôn tràn, mọi tội ô chúng con được sạch trong. Cuộc đời con nay đổi thay, trong tay Chúa dẫn dìu con đi. Còn đây dân vua chi cao, luôn người khen tôn vinh mãi thôi. Vì từ trong thế gian không có chi bằng Chúa. Đời còn đây nguyện dâng Chúa thôi, chính danh vua Giêsu. Giữa nương nơi cha an vui ca khen mãi mãi. Vì tình yêu Chúa đã làm người, Ngài vào trong thế gian đầy tội ô. Ngài chịu bao nhiêu đớn đau, thân Ngài treo cao trên thập giá. Vì dòng huyết Giêsu tuôn tràn, mọi tội ô chúng con được sạch trong. Cuộc đời con nay đổi thay, trong tay Chúa dẫn yêu con đi. Vì tình yêu Chúa đã làm người, Ngài vào trong thế gian đầy tội ô. Ngài chịu bao nhiêu đớn đau, thân Ngài treo cao trên thập giá. Vì dòng huyết Giêsu tuôn tràn, mọi tội ô chúng con được sạch trong. Cuộc đời con nay đổi, trong tay Chúa dắt dìu con đi. Có lẽ như phút này là mục sư lên để kêu gọi và bị ước mong là những thân hữu có mặt trong tối hôm nay hãy mở lòng mình ra để đón nhận một tình yêu. Vì thấy đây là một cái kỳ rất là thuận tiện tại cuộc sắp đến Giáng sinh rồi. Nếu như quý vị nên nay mở lòng ra biết Chúa Giêsu thì mùa Giáng sinh năm nay sẽ là một cái mùa ân phước dành cho tất cả thân hữu có mặt trong tối hôm nay. Vì đã kinh nghiệm Chúa cho nên vị chỉ có đôi lời chia sẻ hết lòng. Nếu ai cảm thấy cuộc sống của mình bất an, còn nhiều cái điều rối ren trong cái đời sống của mình, thì sau khi mục sư mời gọi thì quý vị hãy mạnh dạn bước lên đây, vì hy vọng rằng đời sống của chúng ta sẽ thay đổi sau khi tiếp nhận Chúa.